Cuối tháng 12 năm 2025, khi thế giới còn đang bận tổng kết năm cũ, Tổng thống Donald Trump bất ngờ thừa nhận một điều rất nhạy cảm. Mỹ đã tấn công một cơ sở ven biển của Venezuela, không phải là căn cứ quân sự, không phải doanh trại mà là một cầu cảng. Theo lời ông Donald Trump, đây là nơi chất đầy bột mì lên các con thuyền và Mỹ đã đánh để triệt phá hoạt động buôn lậu hướng vào lãnh thổ Mỹ. Tất nhiên phải dùng từ bột mì ở đây để mà né tránh một số điều nhạy cảm trên cái nền tảng mạng xã hội của chúng ta. Đây là vấn đề nhức nhối toàn cầu. Mỹ là thị trường tiêu thụ lớn, chống chất cấm là chuyện chính nghĩa, nhưng vấn đề nằm ở chỗ đây là lần đầu tiên Mỹ công khai thừa nhận một cuộc tấn công trên bộ nhằm vào lãnh thổ Venezuela kể từ khi chiến dịch gây sức ép với Venezuela được khởi động vài tháng trước đó. Và ngay lập tức một câu hỏi lớn được đặt ra, liệu đây chỉ là chống chất cấm hay là một bước trong chiến lược phong tỏa mềm dầu mỏ Venezuela? Ở đây chúng ta có hai vế, chống chất cấm, đấy là quan điểm của Mỹ, và phong tỏa mềm dầu mỏ Venezuela là quan điểm của Venezuela. Để hiểu câu chuyện này thì chúng ta phải bắt đầu từ Venezuela. Venezuela là một quốc gia tại khu vực Nam Mỹ. Từ lâu chúng ta biết rằng họ nổi tiếng với hoa hậu và nổi tiếng với dầu mỏ. Đây là quốc gia có trữ lượng dầu mỏ đã được xác nhận là lớn nhất thế giới, thậm chí là vượt qua cả Ả Rập Xê Út. Về mặt lý thuyết, lẽ ra Venezuela phải là một cường quốc năng lượng, một cường quốc sung túc, người dân phải ăn sung mặc sướng nhờ vào dầu mỏ. Nhưng thực tế thì ngược lại, nhiều năm qua, Venezuela đã rơi vào khủng hoảng kinh tế sâu sắc, lạm phát thì phi mã, thiếu lương thực, thiếu thuốc men, đồng tiền mất giá, hàng triệu người rời bỏ đất nước. Một nghịch lý đau đớn, ngồi trên núi dầu nhưng mà không bán được dầu. Vì sao? Vì dầu mỏ không chỉ cần giếng khoan, dầu mỏ cần hệ thống lọc, đường ống, cảng biển, tàu chở dầu, bảo hiểm, thanh toán quốc tế. Và ở tất cả những khâu đó, Venezuela đều bị siết chặt bởi các lệnh trừng phạt của Mỹ và các nước đồng minh. Chi tiết sẽ làm một video riêng để giải thích với các bạn. Nếu ví nền kinh tế Venezuela là một cơ thể, thì các cầu cảng ven biển chính là cổ họng. Dầu mỏ từ lòng đất qua đường ống, cuối cùng phải đi ra biển. Không có cảng, dầu mỏ chỉ là chất lỏng nằm yên dưới đất. Venezuela có đường bờ biển dài hơn 2.800 km, trải dọc bờ biển Caribe. Trên tuyến bờ biển này là hàng loạt cầu cảng vừa phục vụ xuất khẩu dầu, vừa phục vụ thương mại và trong nhiều trường hợp cũng là nơi các hoạt động buôn lậu diễn ra. Với Mỹ, các cầu cảng này giống như những nút giao thông chiến lược. Đánh vào cầu cảng có một lợi thế rất lớn, không cần chiếm lãnh thổ, không cần đưa bộ binh vào sâu trong đất liền, nhưng vẫn gây tổn thương trực tiếp đến khả năng xuất khẩu, tức là nguồn sống của kinh tế. Khi ông Donald Trump tuyên bố là Mỹ đánh vào nơi họ chất những chất cấm lên thuyền thì phải hiểu rằng trong nhiều thập kỷ, Mỹ luôn coi chất cấm là mối đe dọa an ninh quốc gia, bột mì rất nguy hiểm. Các chiến dịch chống chất cấm của Mỹ từng trải dài từ Colombia, Mexico, Trung Mỹ cho đến vùng Caribe. Và chất cấm này liên quan đến Venezuela không phải vì quốc gia này là nơi sản xuất nó lớn nhất trên thế giới, mà vì nó nằm đúng ở một vị trí địa lý quá thuận lợi cho vai trò trung chuyển trong mạng lưới buôn bán toàn cầu. Tại sao Venezuela không sản xuất nhưng lại rất quan trọng và Mỹ đã chống chất cấm ngay tại Venezuela? Bởi vì xung quanh Venezuela thì có Colombia, quốc gia đứng đầu thế giới về sản xuất cocaine với sản lượng mỗi năm lên đến hơn 1.000 tấn. Đường biên giới giữa hai nước này dài hơn 2.000 cây số, chủ yếu là rừng rậm, sông ngòi, địa hình hiểm trở, rất khó để kiểm soát. Điều đó khiến chất cấm từ Colombia có thể dễ dàng được đưa sang lãnh thổ Venezuela bằng đường bộ hoặc đường sông, gần như không cần một cái hạ tầng gì đó quá phức tạp. Từ Venezuela thì câu chuyện mới thực sự mở ra. Phía bắc nước này là vùng biển Caribe, một trong những vùng biển rối rắm nhất thế giới với hàng trăm đảo lớn nhỏ, vô số những cái đường đi lại khác nhau, tàu cá, tàu du lịch, tàu chở hàng. Ở một cái nơi như vậy, các tàu chở chất cấm cỡ nhỏ hoặc những cái tàu cải trang thành tàu đánh cá rất dễ trà trộn, đổi hướng sang mạn hàng giữa biển rồi tỏa đi nhiều ngả khác nhau. Lên Trung Mỹ, vào Mexico để vào Mỹ hoặc vòng qua Đại Tây Dương để sang châu Âu. Chính vì thế, Venezuela trở thành một nơi lý tưởng cho chất cấm, nơi chỉ cần ra được biển là đã có hàng chục con đường thoát. Một yếu tố quan trọng khác đó là việc Venezuela đã kiểm soát không tốt kinh tế trong nhiều năm, họ khủng hoảng kinh tế. Và khi tiền đã hết thì lực lượng kiểm soát biên giới và hải quan bị thiếu thốn, cảng biển và sân bay không còn được giám sát chặt chẽ như ngày xưa. Thế là các mạng lưới buôn lậu xuyên quốc gia sẽ tự động tìm đến. Không nhất thiết phải có sự bảo kê từ xa, chỉ cần kiểm soát lỏng lẻo và tham nhũng ở cấp địa phương là đủ để những tuyến trung chuyển bám rễ vào hoạt động lâu dài. Với Mỹ, Venezuela vì thế trở thành một trường hợp đặc biệt. Nước này vừa nằm trên tuyến chất cấm quan trọng hướng vào nước Mỹ
vừa là một trong những quốc gia có lịch sử không thân thiện với Mỹ, lại sở hữu trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Những cái câu chuyện này nó chồng lên nhau khiến chất cấm trở thành một lý do rất thuận tiện, vừa dễ thuyết phục dư luận trong nước, vừa hợp pháp hóa việc tăng hiện diện quân sự, vừa kiểm soát vùng biển và gây sức ép kinh tế. Do đó, Venezuela thường gắn với câu chuyện về chất cấm, không phải vì vai trò trung tâm sản xuất, mà vì đây là mắt xích trung chuyển yếu nhưng cực kỳ quan trọng trong toàn bộ chuỗi chất cấm quanh khu vực Nam Mỹ và Caribe. Đó là quan điểm của phía Mỹ, nhưng mà phía Venezuela thì họ lại nhìn khác. Venezuela đã nhiều lần bác bỏ những cái cáo buộc về chất cấm, đồng thời khẳng định rằng Mỹ đang dùng cái câu chuyện này để che đậy mục tiêu thực sự, đó là kiểm soát nguồn dầu mỏ Venezuela. Nếu nhìn vào cách Mỹ hành động lập luận này thì hình như cũng không vô lý quá. Trong nhiều tháng qua, Mỹ không chỉ tấn công những con tàu bị cáo buộc chở chất cấm, mà còn thu giữ các tàu chở dầu, áp đặt lệnh phong tỏa với tàu bị trừng phạt và triển khai binh sĩ quanh khu vực Caribe. Tất cả tạo thành một vòng vây ngày càng siết chặt và chúng ta gọi là phong tỏa mềm. Phong tỏa mềm ở đây là gì? Phong tỏa mềm ở đây thực chất cũng không phải là một cái từ ngữ chính thức ở trong luật pháp quốc tế, nhưng mà chúng ta vẫn dễ hiểu và nó được sử dụng nhiều để mô tả một kiểu gây sức ép hiện đại hơn là phong tỏa truyền thống. Phong tỏa truyền thống là phong tỏa cứng. Phong tỏa cứng tức là các cái tàu chiến chặn các cửa cảng, tuyên bố công khai sẵn sàng nổ súng và coi như bước vào trạng thái chiến tranh. Còn phong tỏa mềm thì khác. Phong tỏa mềm thì diễn ra âm thầm hơn nhiều, không có tuyên bố chiến tranh, không có chiếm đóng lãnh thổ, không treo cờ quân sự trước cảng, nhưng kết quả cuối cùng thì gần như là giống hệt. Bản chất của phong tỏa mềm là làm cho phía bên kia không thể giao thương bình thường, dù trên giấy tờ họ vẫn là một quốc gia có chủ quyền. Hàng hóa ở đó có nhưng mà khó bán, dầu mỏ vẫn nằm trong lòng đất nhưng không ra được thị trường. Tiền có thể kiếm được nhưng không thể chuyển sang hệ thống tài chính quốc tế. Trong trường hợp của Venezuela, phong tỏa mềm thể hiện rất rõ qua nhiều lớp siết chặt chồng lên nhau. Trước hết là trừng phạt tài chính, khiến các ngân hàng quốc tế không dám xử lý thanh toán liên quan đến dầu mỏ Venezuela, dù người mua vẫn tồn tại. Tiếp đến là sức ép bảo hiểm, khiến các hãng bảo hiểm hàng hải từ chối bảo hiểm cho tàu chở dầu, làm cho việc cập cảng trở nên rủi ro và tốn kém đến mức không ai muốn tham gia, không ai dại gì và tham gia. Kết quả, dù không có một lệnh phong tỏa chính thức nào được công bố, thì hiệu quả đạt được cũng vẫn rất quen thuộc. Dầu không ra được biển, hàng hóa không đi được, tiền không chảy vào ngân khố. Phong tỏa mềm vì thế nguy hiểm ở chỗ nó không ồn ào, không mang dáng dấp chiến tranh tổng lực, nhưng lại có sức sát thương kinh tế lâu dài, khiến bên kia suy kiệt dần mà không thể có sự đối phó phù hợp. Và câu hỏi cuối cùng, vì sao Mỹ tấn công vào cầu cảng, nơi mà Mỹ nói rằng đó là những cơ sở mà chở cái chất cấm của Venezuela? Bởi vì cầu cảng là hạ tầng lộ thiên và cầu cảng thường gắn với nhiều hoạt động dân sự lẫn phi pháp. Nó đánh dấu một sự chuyển dịch rất rõ. Mỹ sẵn sàng tiến sát, thậm chí vượt qua ranh giới chủ quyền nếu thấy cần thiết. Và đây chính là điều khiến nhiều chuyên gia lo ngại, bởi một khi đã có tiền lệ thì ranh giới đỏ sẽ ngày càng bị đẩy lùi. Tổng kết lại câu chuyện này, các cuộc tấn công vào cơ sở ven biển của Venezuela không chỉ là một hành động quân sự đơn lẻ, nó là thông điệp cho rằng Mỹ đã sẵn sàng leo thang để chống lại những tổ chức buôn bán chất cấm. Nhưng cũng là một thông điệp mà nhiều người nghi ngờ rằng dầu mỏ Venezuela biết đâu đó lại nằm ở trong tầm ngắm và phong tỏa mềm có thể đau không kém gì phong tỏa cứng. Chống chất cấm là một trong những lý do đã được nêu ra đầu tiên, nhưng phía sau hậu trường, câu chuyện hình như là vẫn xoay quanh dầu mỏ, quyền lực và khả năng kiểm soát dòng chảy năng lượng. Và với Venezuela, câu hỏi không còn là có bị phong tỏa hay không, mà là bị phong tỏa đến mức nào, cứng đến mức nào, mềm đến mức nào và chịu đựng được bao lâu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.